Hi, xin chào các bạn. Trước khi vào phần chính hôm nay, mình muốn các bạn thử làm một việc rất đơn giản như này. Các bạn hãy cầm điện thoại lên, mở một ứng dụng bất kỳ, rồi gõ vài chữ, bấm gửi. Chỉ mất chưa đến 1 giây đúng không? Nhưng đằng sau cái chạm tay đó có hàng triệu, thậm chí hàng tỷ mẩu thông tin đang được gửi đi, sắp xếp lại, đối chiếu, rồi cất vào đúng chỗ của nó để lúc bạn cần, nó lập tức hiện ra, không sai một ly nào. Chỗ cất giữ đó người ta gọi là cơ sở dữ liệu. Nghe thì đơn giản đấy, nhưng phía sau nó là cả một thế giới, có luật chơi riêng, có những cuộc tranh cãi kéo dài mấy chục năm và có cả những lựa chọn quyết định một công ty thành hay bại chỉ vì chọn sai cách lưu dữ liệu. Video này, mình sẽ đi cùng bạn qua toàn bộ câu chuyện đó. Từ những bảng biểu đơn giản đầu tiên cho đến những hệ thống khổng lồ đang chạy phía sau các nền tảng bạn dùng mỗi ngày. Ăn miếng nước, uống miếng bánh, kéo cái ghế lại gần màn hình hơn một chút. Mình bắt đầu luôn nhé. Cái từ cơ sở dữ liệu nghe hơi to tát, nhưng bản chất của nó đơn giản lắm. Cứ hình dung thế này cho dễ nhé. Ngày xưa, một cửa hàng ghi sổ khách bằng cách nhét từng tờ giấy vào một cái hộp. Hôm nay một tờ, mai một tờ, cứ thế chất chồng lên nhau, chẳng theo thứ tự gì cả. Đến lúc cần tìm thông tin một khách cụ thể, phải lục tung cả cái hộp lên, lật từng tờ một, mất cả buổi mới ra. Giờ đổi cách làm, vẫn đống giấy đó, nhưng chia vào từng ngăn kéo riêng. Ngăn này để tên khách, ngăn kia để đơn hàng, mỗi ngăn dán nhãn rõ ràng. Chỉ cần biết mình tìm cái gì, kéo đúng ngăn ra là thấy ngay, không phải lục lọi gì nữa. Cái tủ có ngăn kéo, dán nhãn đàng hoàng đó chính là hình dung gần nhất về một cơ sở dữ liệu. Còn cái phần đứng ra sắp xếp, cất giữ, rồi lấy đúng thứ mình cần mỗi khi hỏi tới, người ta gọi là hệ quản trị cơ sở dữ liệu, hay quen gọi tắt là DBMS. Nói cách khác, dữ liệu là đống giấy tờ, còn hệ quản trị chính là người đứng quản cái kho đó, biết rõ thứ gì nằm ở ngăn nào, lấy ra lúc nào cũng đúng, cũng nhanh cả. Quay ngược lại một chút, những năm 1960, máy tính đã có rồi, nhưng cách lưu dữ liệu thì nói thật là khá vất vả. Muốn lấy một thông tin, người viết chương trình phải biết chính xác nó nằm ở đâu, đi qua đường nào. Giống như phải thuộc lòng cả một cái bản đồ chằng chịt mới lần ra được. Đến năm 1970, một người tên Edgar Codd đang làm ở IBM công bố một cách nghĩ khác hẳn. Đó là cứ xếp dữ liệu vào những cái bảng, hàng với cột, không cần nhớ đường đi, chỉ cần biết mối quan hệ giữa các bảng với nhau. Ý tưởng đó nghe hay đấy, nhưng lúc đó vẫn chỉ nằm trên giấy thôi. Vài năm sau, một nhóm kỹ sư khác trong chính IBM bắt tay vào biến nó thành thứ chạy được thật. Và trong lúc làm, họ nghĩ ra một ngôn ngữ để hỏi dữ liệu, sau này viết gọn lại thành 3 chữ cái SQL. Nhưng người mang nó ra thị trường trước tiên lại không phải IBM, mà là một công ty nhỏ sau đổi tên thành Oracle, tung ra sản phẩm thương mại đầu tiên chạy được SQL vào năm 1979. 7 năm sau đó, SQL được công nhận thành một chuẩn chung, để dù dùng phần mềm của hãng nào, câu lệnh cũng chạy theo cùng một quy tắc. Rồi đến năm 1995, một hệ quản trị mã nguồn mở tên MySQL xuất hiện, ai cũng dùng được miễn phí, và từ đó SQL không còn là sân chơi riêng của mấy công ty lớn nữa. Quay lại với cái ý tưởng của Codd lúc nãy, xếp dữ liệu vào bảng, hàng với cột. Giờ mình đi sâu hơn một chút, xem nó vận hành cụ thể ra sao nhé. Lấy ví dụ một bảng lưu thông tin khách hàng, mỗi hàng là một khách, mỗi cột là một loại thông tin. Ví dụ tên, số điện thoại, địa chỉ. Trong bảng đó luôn có một cột đặc biệt, giá trị của nó không bao giờ trùng nhau giữa hai hàng, người ta gọi là khóa chính. Khóa chính giống như số căn cước của mỗi hàng, chỉ cần nhìn vào nó biết ngay đang nói đến khách nào, không nhầm lẫn được. Giờ có thêm một bảng khác, lưu đơn hàng. Mỗi đơn hàng đương nhiên phải thuộc về một khách nào đó, đúng không? Cách làm là bảng đơn hàng sẽ có thêm một cột chứa đúng cái khóa chính của bảng khách hàng. Cột này gọi là khóa ngoại. Nhờ cột đó, hai bảng vốn tách rời nhau bỗng nối lại được với nhau. Cứ nhìn vào khóa ngoại là biết đơn hàng này của ai. Cả một hệ thống dữ liệu lớn thật ra cũng chỉ là hàng trăm, hàng nghìn cái bảng nối với nhau kiểu này, không hơn không kém. Có bảng rồi, có khóa nối rồi, nhưng làm sao để thực sự lấy được thông tin ra nhỉ? Đây chính là lúc SQL xuất hiện. SQL không phải một ngôn ngữ để viết ra cả một ứng dụng, nó chỉ dùng để hỏi dữ liệu thôi. Và cái hay là mình chỉ cần nói muốn cái gì, chứ không cần chỉ ra từng bước phải làm như thế nào. Ví dụ, mình muốn lấy tên với số điện thoại của khách hàng, nhưng chỉ những ai có địa chỉ ở Hà Nội thôi. Câu lệnh viết ra gần như đúng những gì mình vừa nói, chỉ khác là dùng những từ khóa tiếng Anh cố định.
Select là chọn cột nào, from là lấy từ bảng nào, where là lọc theo điều kiện gì. Dòng nào khớp điều kiện thì được giữ lại, còn lại bỏ qua hết. Vấn đề là có lúc thông tin mình cần lại nằm ở hai bảng khác nhau, giống bảng khách hàng với bảng đơn hàng lúc nãy. Lúc đó dùng đến join, ghép hai bảng lại dựa trên đúng cái khóa ngoại đã nối sẵn để ra một kết quả duy nhất, vừa có tên khách, vừa có luôn đơn hàng của người đó. Cả một câu hỏi phức tạp xuyên qua nhiều bảng, gói gọn lại chỉ trong vài dòng lệnh như vậy. Đây cũng là lý do SQL tồn tại gần 50 năm rồi mà vẫn chưa có gì thay thế được nó hết. Rồi, quay lại bảng khách hàng lúc nãy, giờ mình thêm một cột nữa, số dư tài khoản. Để lấy ví dụ cho phần này, đó là chuyển khoản. Giả sử chị Lan muốn chuyển 500.000 cho anh Minh. Nhìn thì đơn giản, nhưng bên trong hệ thống phải làm đúng hai việc, trừ tiền bên chị Lan, cộng tiền bên anh Minh. Vấn đề là nếu trừ xong bên chị Lan mà đúng lúc đó mất điện hoặc phần mềm bị treo, chưa kịp cộng cho anh Minh thì sao? Tiền vừa biến mất khỏi hệ thống. Đây chính là lý do người ta đặt ra một nhóm nguyên tắc cho mọi giao dịch, gọi tắt là ACID. Nguyên tắc đầu tiên là tính nguyên tử, nghĩa là hai việc trừ với cộng phải đi cùng nhau. Làm được cả hai thì mới tính, còn không thì hủy hết, quay lại y như chưa từng làm gì. Tiếp theo đó là tính nhất quán, nghĩa là sau giao dịch, dữ liệu vẫn phải hợp lý. Ví dụ, số dư không được phép âm. Rồi đến tính cô lập, nghĩa là nếu đúng lúc đó có người khác đang xem số dư của chị Lan, họ sẽ không thấy cái trạng thái lửng lơ, mới trừ mà chưa cộng, chỉ thấy trước hoặc sau, không có ở giữa. Và cuối cùng là tính bền vững. Một khi hệ thống đã báo giao dịch thành công, thì dù có tắt máy ngay sau đó, số dư mới vẫn còn nguyên, không mất đi đâu cả. Quay lại bảng khách hàng đang dùng nãy giờ nhé. Nó chỉ có vài dòng nên nhìn phát ra ngay, nhưng nếu bảng đó phình lên vài triệu dòng thì sao? Giờ mình cần tìm đúng một khách, mã số là... thôi, cứ cho một con số bất kỳ đi nhé. Cách ảo ma nhất là dò từ dòng đầu tiên, xem có khớp không. Không khớp thì qua dòng kế. Cứ như vậy, dò hết dòng này đến dòng khác, đến khi nào gặp đúng thì dừng. Mà tệ nhất là khách cần tìm lại nằm ở dòng cuối cùng, coi như phải quét qua hết cả triệu dòng. Cách này người ta gọi là quét toàn bảng, và với dữ liệu lớn, nó chậm đến mức không ai chấp nhận nổi. Giải pháp là dựng thêm một cấu trúc phụ bên cạnh bảng, gọi là chỉ mục, mà phổ biến nhất là một dạng cây, gọi là cây B. Thay vì dò từng dòng, giờ chỉ cần đứng ở gốc cây, so sánh một lần, biết ngay phải rẽ sang bên nào, xuống một tầng, lại so sánh, lại rẽ, cứ thế. Bảng triệu dòng, nhưng cây chỉ cần đi qua vài tầng là chạm tới đúng dòng cần tìm, không phải sờ vào phần còn lại. Khác biệt giữa quét toàn bảng với dùng cây B đúng là khác biệt giữa việc phải đọc hết một cuốn sách để tìm một câu với việc lật thẳng lên đúng trang nhờ mục lục đấy. Cây B vừa nói lúc nãy giải quyết được bài toán tìm nhanh trên một cái máy. Nhưng đến giữa những năm 2000, có mấy công ty gặp phải một bài toán khác hẳn. Đó là dữ liệu không còn vừa một cái máy nữa. Google phải lưu và tìm kiếm gần như toàn bộ trang web. Amazon phải phục vụ hàng chục triệu người mua sắm cùng lúc, không được phép đứng sập dù chỉ một giây. Cách cũ để chịu tải nhiều hơn đó là nâng cấp một cái máy, thêm ổ cứng, thêm bộ nhớ, gọi là scale up. Nhưng nâng đến một mức, dù có tiền cũng không mua nổi cái máy nào mạnh hơn nữa. Thế là thay vì dồn vào một máy, họ chia dữ liệu ra hàng nghìn máy nhỏ chạy song song, gọi là scale out. Năm 2006, Google công bố cách họ làm hệ thống lưu trữ tên Bigtable, chạy trên hàng nghìn máy như vậy. Một năm sau, Amazon cũng công bố hệ thống của riêng họ tên Dynamo, ưu tiên việc lúc nào cũng phải trả lời được hơn là lúc nào cũng phải chính xác tuyệt đối. Hai bài viết đó truyền cảm hứng cho hàng loạt công cụ lưu trữ mới ra đời sau đó. Tất cả đều đi theo hướng chia nhỏ, chạy song song, khác hẳn kiểu một bảng, một máy như trước giờ. Đến năm 2009, một kỹ sư tên Johan Oscarsson dùng lại một cái tên cũ để đặt cho buổi gặp mặt, bàn về mấy công cụ này ở San Francisco, đó là NoSQL. Từ đó, cái tên đó gắn luôn với cả một hướng đi mới của ngành lưu trữ dữ liệu. Nãy có đoạn, mấy cái nốt trong cụm rất mạng mà hệ thống vẫn trả lời được. Chắc bạn cũng thắc mắc, làm sao nó làm được vậy nhỉ? Cái đó liên quan đến một quy luật người ta gọi là định lý CAP. Năm 2000, một người tên Eric Brewer đưa ra ý này. Với một hệ thống dữ liệu chạy trên nhiều máy, chỉ có thể đảm bảo tối đa 2 trong 3 thứ cùng lúc, chứ không thể có đủ cả 3. 3 thứ đó là mọi máy luôn thấy cùng một dữ liệu giống hệt nhau, hệ thống luôn trả lời được yêu cầu, và hệ thống vẫn sống dù mất kết nối giữa các máy. Nghe thì tưởng lúc nào cũng phải đánh đổi, nhưng thật ra
chuyện chọn lựa chỉ xảy ra đúng một thời điểm, lúc mạng giữa các máy bị đứt. Bình thường, không đứt mạng thì mấy máy vẫn đồng bộ dữ liệu tốt, vừa nhất quán vừa trả lời được, chẳng phải đánh đổi gì cả. Nhưng đúng lúc đứt mạng, hai cụm máy không nói chuyện được với nhau nữa, hệ thống buộc phải chọn, hoặc là ngưng trả lời để chắc chắn dữ liệu không bị sai lệch, hoặc là vẫn trả lời nhưng chấp nhận dữ liệu hai bên có thể tạm thời khác nhau. Chọn cái đầu, thiên về nhất quán, chọn cái sau, thiên về sẵn sàng. Không có lựa chọn nào đúng tuyệt đối, tùy vào việc hệ thống đó đang phục vụ cái gì. Và chính cái lựa chọn này sau này trở thành một trong những tiêu chí đầu tiên để phân loại các hệ NoSQL với nhau. Hai cách phản ứng lúc mất kết nối nãy giờ thực ra đại diện cho hai trường phái khác hẳn nhau trong việc thiết kế hệ dữ liệu. Bên mà chọn dừng lại để giữ đúng dữ liệu, đi theo triết lý ACID, cái mình đã nói ở phần giao dịch ngân hàng lúc nãy, ưu tiên số 1 là không bao giờ được sai. Bên mà chọn vẫn trả lời, chấp nhận lệch tạm thời thì đi theo một triết lý khác gọi là Bayes. Cái tên này ra đời năm 2008, một kỹ sư ở eBay đặt ra, chơi chữ đối lập hẳn với ACID. Bayes có 3 ý như này, đó là luôn cơ bản trả lời được, dù dữ liệu trả về chưa chắc mới nhất. Trạng thái có thể tự đổi theo thời gian, ngay cả khi không có ai vừa thao tác gì. Và cuối cùng, dữ liệu sẽ đồng bộ lại, chỉ là không phải ngay lập tức, mà là sau một khoảng thời gian ngắn. Nhìn hai cột này, bên trái phản ứng ngay tức thì, đứng yên chờ đúng dữ liệu. Bên phải phản ứng cũng nhanh, nhưng màu sắc cứ đuổi theo nhau một nhịp trước khi khớp lại hoàn toàn. Không bên nào hơn bên nào cả. Ngân hàng chuyển tiền thì chắc chắn cần ACID, nhưng nếu một lượt thích trên mạng xã hội thì chậm đồng bộ vài giây thì cũng chẳng ai để ý. Vấn đề ở đây chỉ là chọn đúng triết lý cho đúng việc, không có công thức chung cho tất cả. Giờ mình bắt đầu đi vào từng nhóm cụ thể của NoSQL. Nhóm đơn giản nhất cũng là nền tảng cho gần như mọi thứ còn lại gọi là Key Value, tức khóa và giá trị. Ý tưởng cực kỳ đơn giản đó là mỗi mẩu dữ liệu chỉ có một cái khóa duy nhất, đưa khóa vào là lấy ra đúng giá trị tương ứng, không cần biết bên trong giá trị đó chứa gì, không có bảng, không có cột, không cần khai báo cấu trúc trước. Muốn lưu gì cũng được, miễn có khóa để tìm lại. Đại diện quen thuộc nhất là Redis, ra đời năm 2009 khi một lập trình viên người Ý cần một chỗ lưu cực nhanh để phân tích lượt truy cập web theo thời gian thực. Và MySQL lúc đó không kham nổi tốc độ đó, vì Redis giữ toàn bộ dữ liệu trong bộ nhớ RAM chứ không phải ổ đĩa. Tốc độ đọc ghi gần như tức thời, cực hợp để làm bộ nhớ đệm hay lưu phiên đăng nhập. Amazon cũng có phiên bản dịch vụ riêng theo đúng hướng này, gọi là DynamoDB, ra mắt năm 2012, dựa trên chính ý tưởng từ bài báo Dynamo nội bộ của họ hồi 2007. Cứ hình dung nó như một cái tủ khóa khổng lồ, biết đúng số khóa là mở được đúng ngăn ngay lập tức, không cần dò qua ngăn nào khác. Nhóm tiếp theo gọi là Document, tức tài liệu. Nó cũng lưu dữ liệu theo từng bản ghi, nhưng khác bảng SQL ở một điểm quan trọng. Nhớ lại bảng khách hàng lúc nãy, mọi hàng đều bắt buộc có đủ y hệt các cột, thiếu cột nào cũng phải để trống. Documents thì không bắt như vậy. Mỗi bản ghi giờ là một khối dữ liệu tự thân, viết theo kiểu JSON. Muốn thêm trường nào, lồng bao nhiêu tầng bên trong cũng được. Bản ghi này có trường A, bản ghi kia không có cũng chẳng sao. Đại diện tiêu biểu nhất của nhóm này là MongoDB. Nó xuất phát từ một công ty tên Tangent, thành lập năm 2007 bởi mấy kỹ sư từng làm ở DoubleClick. Ban đầu, họ định làm hẳn một nền tảng đám mây, nhưng cái cơ sở dữ liệu họ dựng kèm theo lại được đón nhận hơn hẳn. Nên đến năm 2009, họ tách riêng nó ra làm mã nguồn mở, đặt tên MongoDB, ép từ chữ humongous, nghĩa là khổng lồ. Bên trong, MongoDB lưu dữ liệu ở một dạng gọi là BSON. Về cơ bản vẫn là JSON, chỉ là được mã hóa lại thành dạng nhị phân để đọc ghi nhanh hơn. Cái linh hoạt này cực kỳ hợp khi dữ liệu hay đổi hình dạng. Ví dụ, thông tin sản phẩm, mỗi loại lại có một mớ thuộc tính khác hẳn nhau. Đổi lại thì, việc giữ cho các bản ghi luôn đúng chuẩn thì mình phải tự lo liệu nhiều hơn. Nhóm thứ ba gọi là Column Family. Nó gần giống bảng SQL ở chỗ vẫn có hàng có cột, nhưng số cột trong mỗi hàng lại có thể khác nhau và mở rộng gần như không giới hạn. Nghĩa là hàng này có thể có 3 cột, hàng kia có 300 cột, tùy dữ liệu thực tế cần lưu, không cần khai báo trước hết tất cả. Đại diện tiêu biểu nhất là Apache Cassandra. Nó ra đời tại Facebook, xây bởi Avinash Lakshman, chính người từng viết bài Dynamo cho Amazon lúc trước, cùng với Prashant Malik để phục vụ tính năng tìm kiếm hộp thư của Facebook. Facebook công bố mã nguồn mở tháng 7 năm 2008,
rồi đưa vào Apache Software Foundation, và đến tháng 2 năm 2010 thì Cassandra chính thức trở thành một dự án cấp cao của tổ chức này. Cassandra thừa hưởng cách tổ chức dữ liệu theo cột từ Bigtable của Google, nhưng lại dùng kiến trúc phân tán kiểu Dynamo của Amazon, xếp các máy thành một vòng tròn, không có máy nào là trung tâm cả. Mọi máy trong vòng đều ngang hàng nhau, ghi dữ liệu vào một máy, nó tự lan sang mấy máy lân cận trên vòng để nhân bản. Cứ thế, không phụ thuộc vào bất kỳ máy duy nhất nào. Như vậy, kể cả khi vài máy trong vòng gặp sự cố, cả hệ thống vẫn không hề hấn gì, dữ liệu vẫn nằm ở những bản sao khác. Mà cái tên Cassandra cũng khá thú vị đấy. Nó lấy từ một nhà tiên tri trong thần thoại Hy Lạp, người luôn nói đúng nhưng chẳng ai chịu tin cả. Nhóm cuối cùng trong 4 họ lớn gọi là Graph, tức đồ thị. Đây là nhóm nhìn thẳng vào chính cái mà SQL hay gặp khó, đó là mối quan hệ nhiều tầng giữa các thực thể. Ý tưởng bắt đầu từ năm 2000 khi một người tên Emil Eifrem đang ngồi trên máy bay, gặp bế tắc với chính hệ thống mình đang xây, vì cứ join hết bảng này sang bảng khác mà vẫn không diễn tả nổi các mối quan hệ chồng chéo. Ông vẽ ra trên một tờ giấy ăn một cách nhìn khác hẳn, không phải bảng mà là các nút nối với nhau. Nút gọi là node, đại diện cho một thực thể, còn đường nối giữa hai node gọi là relationship, đại diện cho mối quan hệ, và bản thân đường nối đó cũng có thể mang thêm thông tin riêng. Năm 2007, ý tưởng đó chính thức trở thành một công ty ở Thụy Điển, ra đời cơ sở dữ liệu đồ thị nổi tiếng nhất hiện nay, Neo4j. Neo4j có hẳn một ngôn ngữ truy vấn riêng gọi là Cipher, cho phép hỏi thẳng theo kiểu quan hệ, kiểu như tìm bạn của người này, mà không cần join qua join lại như SQL, vì dữ liệu vốn đã được lưu sẵn dưới dạng các đường nối. Hỏi những câu hỏi nhiều tầng quan hệ như vậy nhanh hơn hẳn so với việc phải join nhiều bảng trong một hệ SQL truyền thống. Đây cũng là lý do nhóm đồ thị rất hợp với mấy bài toán như tìm bạn chung trên mạng xã hội, gợi ý sản phẩm dựa trên hành vi tương tự, hay phát hiện một nhóm giao dịch bất thường có liên kết vòng vo với nhau. Tất cả những bài toán đó đều xoay quanh một câu hỏi chung là từ đây đi qua bao nhiêu bước thì tới được đó. Đến đây chắc bạn nhận ra rồi, ranh giới giữa các nhóm không phải lúc nào cũng rạch ròi đâu. Có hai hướng nghi gần đây, không nằm gọn trong khung SQL hay NoSQL cũ mà đứng ở giữa hoặc vượt hẳn ra ngoài luôn. Hướng đầu tiên gọi là New SQL. Thuật ngữ này được một nhà phân tích tên Matthew Aslett đặt ra năm 2011. Ý tưởng là vừa giữ được SQL, giữ được ACID đầy đủ như hồi đầu video, vừa scale ra nhiều máy như NoSQL, không phải đánh đổi bên nào. Đại diện đầu tiên là Spanner, hệ thống nội bộ mà Google công bố năm 2012, đồng bộ đồng hồ giữa hàng nghìn máy chủ khắp thế giới để đảm bảo mọi nơi đều thấy cùng một dữ liệu cùng một lúc. Sau đó, năm 2015, vài kỹ sư từng làm ở Google lấy chính ý tưởng đó làm ra một phiên bản mã nguồn mở đặt tên CockroachDB, ai cũng dùng được, không cần làm việc ở Google. Hướng thứ hai gắn liền với làn sóng AI mấy năm gần đây là Vector Database. Mọi văn bản, hình ảnh đều có thể được chuyển thành một dãy số nhiều chiều gọi là vector, sao cho những thứ có ý nghĩa gần nhau thì dãy số cũng nằm gần nhau. Như vậy, thay vì tìm đúng từng chữ, hệ thống có thể tìm những thứ na ná về mặt ý nghĩa. Đây chính là nền tảng cho cách các mô hình AI hiện nay tra cứu thêm thông tin trước khi trả lời đấy. Và điều thú vị nhất tính đến thời điểm này là Vector không còn cần một cơ sở dữ liệu riêng biệt nữa. Những cái tên quen thuộc như PostgreSQL giờ chỉ cần gắn thêm một phần mở rộng là đã tìm kiếm được theo kiểu đó ngay trong chính cơ sở dữ liệu cũ. Dĩ nhiên, ở quy mô cực lớn, một cơ sở dữ liệu vector riêng như Pinecone vẫn có chỗ đứng, nhưng xu hướng chung là ranh giới giữa các loại cơ sở dữ liệu đang mờ dần đi, chứ không còn tách bạch như hồi mình mới bắt đầu video này. Sau một chặng khá dài xem cùng nhau từ đầu video, chắc câu hỏi lớn nhất trong đầu bạn lúc này là vậy rốt cuộc dự án của mình nên chọn cái nào bây giờ? Câu trả lời thật ra không có một đáp số chung cho tất cả, nhưng có một cách hỏi giúp mình đi đúng hướng khá nhanh. Câu hỏi đầu tiên là dữ liệu của mình có cấu trúc rõ ràng, cố định không? Và có cần join nhiều bảng hay giao dịch phải chính xác tuyệt đối kiểu ngân hàng không? Nếu có, cứ đi thẳng về phía SQL. Nếu quy mô lớn đến mức một máy không kham nổi mà vẫn cần giữ nguyên SQL với ACID thì rẽ qua New SQL. Còn nếu dữ liệu hay đổi hình dạng, không cố định trước được thì mình hỏi tiếp là nếu chỉ cần tra cứu cực nhanh theo một khóa duy nhất,
vậy cứ key value mà triển. Còn nếu là một khối tài liệu lồng nhau thì chọn document ngay. Còn cần ghi liên tục với khối lượng khổng lồ trên hàng nghìn máy, cứ chọn column family. Câu hỏi chính lại xoay quanh việc ai quen ai, cái gì liên quan tới cái gì qua nhiều bước. Vậy thì đi về phía graph. Còn nếu bài toán là tìm những thứ giống nhau về mặt ý nghĩa, phục vụ AI chẳng hạn, thì vector database chính là câu trả lời đấy. Và mình nói rõ hơn nhé, một hệ thống thật ngoài đời thường không chỉ chọn một cái mà ghép vài loại lại với nhau, mỗi loại lo đúng phần việc nó mạnh nhất. Đi một vòng qua từng loại một như vậy rồi, chắc bạn cũng nhận ra là chẳng có cái nào gọi là nhất cả. Mỗi loại chỉ đang làm tốt đúng phần việc nó sinh ra để làm. Một hệ thống lớn ngoài đời thật gần như chẳng bao giờ chỉ dùng một cơ sở dữ liệu. Người ta ghép SQL để giữ đơn hàng cho chắc chắn, key value để cache cho nhanh, document cho dữ liệu hay đổi hình dạng, graph cho phần quan hệ, vector cho phần tìm theo ý nghĩa. Cách làm đó có tên riêng, gọi là Polyglot Persistence. Thuật ngữ này xuất hiện từ khoảng năm 2008, rồi được nhắc tới nhiều hơn qua các bài viết của Martin Fowler sau đó. Và có một điều khá thú vị, tính đến năm nay, ranh giới giữa mấy nhóm mình vừa đi qua đang mờ dần thật. Chuẩn SQL mới nhất đã cho phép truy vấn kiểu đồ thị ngay trong chính SQL, còn phần tìm kiếm theo vector giờ lại chui thẳng vào trong những cơ sở dữ liệu quan hệ quen thuộc. Nói cách khác, câu hỏi không còn là SQL hay NoSQL nữa, mà là bài toán trước mắt mình cần gì, rồi chọn đúng công cụ cho đúng được đó. Từ vài bảng biểu đơn giản của những năm 1970 đến cả một hệ sinh thái như bây giờ, đó cũng là hành trình mà video hôm nay muốn đưa bạn đi qua. Cảm ơn bạn đã theo dõi hết một video khá dài như thế này. Nếu thấy hữu ích, để lại một like, một sub cho kênh để mình có động lực làm thêm mấy video kiểu này. Hẹn gặp lại bạn ở video sau nhé!